Xin chào quý vị đang xem video. Thưa quý vị, gần đây chính phủ Việt Nam đang tích cực thúc đẩy dự án đường sắt Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng theo khổ tiêu chuẩn để kết nối với hệ thống đường sắt Trung Quốc. Trong bối cảnh này, gần đây ở trên mạng Trung Quốc có người đặt vấn đề Việt Nam có toan tính chiến lược gì mà chọn kết nối vào Vân Nam bỏ qua Quảng Tây. Trong chương trình này, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về vấn đề này. Bài viết trên mạng của Trung Quốc nêu vấn đề rằng tháng 8 năm 2024, chính phủ Việt Nam bỏ tuyến đường sắt Trung Việt nối sang Quảng Tây như quy hoạch ban đầu, chuyển sang ưu tiên thúc đẩy xây dựng kết nối đường sắt với Vân Nam. Quyết định này đã gây ra những thắc mắc thảo luận rằng vì sao không chọn Quảng Tây là phương án có vẻ trực tiếp hơn, nhanh chóng hơn. Đi vào giải đáp câu hỏi này, tác giả nêu mấy ý như sau. Thứ nhất là trong những năm gần đây, Vân Nam cho thấy tốc độ tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ hơn. Theo số liệu chính thức của tỉnh Vân Nam, năm 2023, tăng trưởng GDP của tỉnh này đã liên tiếp 3 năm đạt trên 8%. Đồng thời, kim ngạch thương mại của tỉnh với khu vực Đông Nam Á cũng tăng trưởng qua từng năm. Khác với Quảng Tây, việc xây dựng cơ sở hạ tầng của Vân Nam còn tương đối lạc hậu, đặc biệt là về phương diện xây dựng đường sắt. Hoạt động kinh tế qua lại của Vân Nam với Việt Nam tuy xuất phát khá muộn nhưng lại phát triển nhanh. Vân Nam đã trở thành một cửa ngõ quan trọng của Trung Quốc hướng sang Đông Nam Á. Việt Nam chọn Vân Nam chính là nhìn vào tài nguyên phong phú và mạng lưới giao thông ngày càng hoàn thiện của tỉnh này. Thứ hai, xét về địa lý, tuy Quảng Tây tiếp giáp với Việt Nam, nhưng sự phát triển của đường sắt của tỉnh này trong mấy năm nay tương đối chậm và kết nối đường sắt từ Quảng Tây đi sang Việt Nam không thông suốt. Do vậy, Quảng Tây không có ưu thế bằng Vân Nam. Bởi vì ở bên Vân Nam, năm 2019, đường sắt nối từ Côn Minh nhắm hướng đến Hà Nội đã khởi công, dự kiến năm 2025 sẽ hoàn thành. Tuyến này khiến Vân Nam chiếm được lợi thế về cả mặt địa lý và giao thông. Khi kết thúc bài viết, tác giả cũng nêu ra những kỳ vọng lạc quan vào dự án đường sắt Trung Việt, cho rằng nó không chỉ kích thích nền kinh tế hai nước hội nhập sâu hơn mà còn thúc đẩy giao thông nhất thể hóa giữa Trung Quốc và các nước Đông Nam Á. Với sự thúc đẩy của dự án này, tương lai Vân Nam sẽ thành đầu mối giao thông của Trung Quốc với Việt Nam nói riêng và với cả Đông Nam Á nói chung. Đường sắt không chỉ là công cụ giao thông mà nó còn thể hiện lòng tin và hợp tác giữa hai nước. Trong vài năm tới, với việc đường sắt Trung Việt được xây dựng, mối liên hệ kinh tế văn hóa, thậm chí là chính trị giữa Vân Nam với Việt Nam sẽ ngày càng mật thiết. Tuy nhiên, các kiến giải của tác giả như trên mới chỉ tập trung vào so sánh giữa hai vị trí Vân Nam và Quảng Tây, cho nên chưa thỏa mãn cho câu hỏi mà họ đặt ra là những cân nhắc của Việt Nam là gì. Sự thực thì việc nói rằng Việt Nam bỏ qua Quảng Tây để chọn kết nối với Vân Nam cũng không phải là đúng. Trong chương trình làm việc của lãnh đạo hai nước từ cấp cao nhất trở xuống trong mấy năm nay đã xác định hai nước sẽ kết nối với nhau ở 3 tuyến đường sắt theo chương trình 2 hành lang 1 vành đai. 3 tuyến đó gồm tuyến 1 Lào Cai, Hà Nội, Hải Phòng, tuyến 2 Hà Nội, Đồng Đăng, tuyến 3 Hải Phòng, Hạ Long, Móng Cái. Trong 3 tuyến này thì chỉ có tuyến Hải Phòng, Lào Cai là kết nối sang Vân Nam, còn 2 tuyến kia là kết nối sang Quảng Tây. Như vậy về số lượng thì hướng Quảng Tây có đến 2 tuyến kết nối, trong khi tuyến Vân Nam chỉ có 1 tuyến mà thôi. Tuy nhiên về chiều dài thì một mình tuyến Lào Cai Hải Phòng lại dài hơn 2 tuyến kia cộng lại, và nó cũng được đơn vị tư vấn đề xuất ưu tiên làm trước năm 2030, còn 2 tuyến kết nối sang Quảng Tây thì làm sau năm 2030. Việt Nam đã nghe theo tư vấn để ưu tiên triển khai tuyến đường sắt Lào Cai Hà Nội Hải Phòng trước. Hiện nay ở hướng này đã hoàn thành quy hoạch và đang được yêu cầu hoàn thành báo cáo nghiên cứu tiền khả thi trong năm 2025. Tân Bộ trưởng Giao thông Vận tải Trần Hồng Minh đã nói trong họp giao ban của Bộ này ngày 12 tháng 12 rằng chính phủ yêu cầu khởi công dự án này ngay trong năm 2025. Trong khi đó, tuyến Hà Nội Đồng Đăng và tuyến Hải Phòng Hạ Long Móng Cái thì mới chỉ nằm trong ý tưởng dự kiến, chưa có quy hoạch chi tiết. Như vậy, nói chính xác ra thì không phải là Việt Nam bỏ qua Quảng Tây để chọn kết nối vào Trung Quốc qua ngã Vân Nam, mà chỉ là Việt Nam ưu tiên kết nối vào hướng Vân Nam trước. Việc ưu tiên làm tuyến này trước xuất phát từ nhiều cơ sở khoa học. Trước hết, nếu không tính đường sắt Bắc Nam thì trong phạm vi Bắc Bộ, tuyến đường sắt Hà Nội Lào Cai đang là tuyến hoạt động nhộn nhịp nhất. Mỗi ngày trên tuyến này có cả chục chuyến tàu chở khách và chở hàng. Năm 2022, tuyến Hà Nội Lào Cai được báo Lao động đánh giá là điểm sáng hiếm hoi trong bức tranh ảm đạm của toàn ngành đường sắt Việt Nam. Trong bài viết của báo Lao động, tuyến Hà Nội Lào Cai được hành khách, đặc biệt là du khách nước ngoài lựa chọn di chuyển với mức độ an toàn cao, thuận tiện để đi du lịch Sapa.
Nếu như đánh giá đó chỉ mang tính chất định tính thì chúng ta sẽ có một vài số liệu để minh họa. Hiện nay trên miền Bắc, ngoài tuyến đường sắt thống nhất thì còn 5 tuyến đường khác gồm Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng, Hà Nội Đồng Đăng, Yên Viên Kép Hạ Long, Long Biên Quán Chiểu. Trong các tuyến này, đoạn Hà Nội Đồng Đăng mỗi ngày chỉ chạy 3 đôi tàu. Tuyến Hà Nội Hải Phòng mỗi ngày có 4 đôi tàu khách. Tuyến Hà Nội Lào Cai mỗi ngày chạy 6 đôi tàu khách. Tuyến Long Biên Quán Chiểu và Yên Viên Hạ Long mỗi ngày chỉ chạy 1 đôi tàu nhưng thường xuyên ế ẩm. Năm 2019, trên báo VN Express có bài phản ánh rằng 3 tuyến đường sắt Hà Nội Đồng Đăng, Long Biên Quán Chiểu và Yên Viên Hạ Long thường xuyên vắng khách nên lỗ hơn 60 tỷ đồng sau 2 năm. Như vậy thấy rằng tuyến Hà Nội Lào Cai đang là tuyến đường sắt chở khách hoạt động tích cực nhất trong các tuyến đường sắt chỉ trong phạm vi Bắc Bộ như đã nêu. Bên cạnh vận tải hành khách, tuyến Hà Nội Lào Cai cũng có vai trò quan trọng trong chở hàng, bao gồm cả vận tải nội địa và vận tải xuất nhập khẩu. Năm 2020, Công ty Đường sắt Hà Nội tính toán rằng tuyến Hà Nội Lào Cai cần đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu hơn 1 triệu tấn một năm và đến 2025 dự báo có thể lên đến 2 triệu tấn một năm. Về nhu cầu vận chuyển hàng nội địa, công ty này cũng nói riêng vận chuyển apatit đã có trên 1 triệu tấn một năm, phân bón hàng ngàn tấn một năm. Vào năm 2018, tổng sản lượng vận tải hàng trên các tuyến đường sắt Lào Cai Hà Nội Hải Phòng đã đạt hơn 3,5 triệu tấn. Trong xu hướng Việt Nam và Trung Quốc ngày càng hợp tác kinh tế sâu sắc, nhu cầu vận chuyển hàng hóa xuất nhập khẩu giữa hai nước sẽ ngày càng tăng. Thương mại phát triển đòi hỏi cơ sở hạ tầng, nhất là vận tải logistics phải phát triển để đáp ứng. Hiện nay khổ đường sắt Hà Nội lên Lào Cai là khổ 1 mét, trong khi đường sắt bên Trung Quốc là khổ 1,435 mét, cho nên tàu hàng của Việt Nam không thể chạy thông sang lãnh thổ Trung Quốc được mà phải dừng lại để bốc dỡ hàng ở biên giới, gây tốn kém thời gian và phát sinh chi phí. Khi khổ đường hai bên cùng tiêu chuẩn thì sẽ loại bỏ được những vấn đề trên. Ở một khía cạnh khác, hàng hóa nông sản từ miền Nam theo đường biển ra cảng Hải Phòng rồi lên tàu hỏa để xuất sang Trung Quốc. Nếu khổ đường sắt là 1,435 mét thì mỗi toa chở được 60 đến 70 tấn, nhưng nếu khổ đường là 1 mét thì mỗi toa chỉ chở được khoảng 30 tấn. Như vậy, năng lực vận chuyển của khổ đường sắt 1,435 mét là gấp 2,5 lần so với tàu đi trên đường khổ 1 mét, nên sẽ giải phóng hàng nhanh, giảm thời gian và chi phí tàu phải lưu cảng, cũng như chi phí hàng lưu kho bãi. Hiện nay cảng Hải Phòng đã đạt công suất 100 triệu tấn một năm, nhưng đường sắt lại chỉ chở được hơn 1 triệu tấn một năm, chiếm tỷ lệ 1,7%. Từ sự bất cập đó khiến các tuyến đường bộ từ Hải Phòng đi các nơi, nhất là quốc lộ 5, luôn luôn tràn ngập các loại xe container, chẳng những gây áp lực rất lớn cho giao thông đường bộ và tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn, mà còn thường xuyên đối mặt với nguy cơ ùn tắc, kéo dài thời gian vận chuyển. Ngoài việc đáp ứng những nhu cầu kinh tế xã hội trong nước như nói trên, việc Việt Nam ưu tiên làm tuyến đường sắt Hải Phòng Hà Nội Lào Cai kết nối sang Vân Nam còn có tính toán tầm nhìn quốc tế. Thứ nhất là Trung Quốc đang tích cực đầu tư phát triển các địa phương phía Tây và Tây Nam của họ, vì vùng duyên hải phía Đông sau mấy chục năm phát triển đã không còn nhiều dư địa. Việc Trung Quốc đầu tư xây dựng đường sắt Trung Lào với tầm nhìn nối đến tận Thái Lan và Singapore cũng là nhằm mở một con đường thông thương với Đông Nam Á để kích thích phát triển khu vực Tây và Tây Nam của nước họ. Đông Nam Á đang ngày càng được Trung Quốc coi trọng trong hợp tác kinh tế vì khu vực này có dân số tương đối lớn, nền kinh tế đang phát triển năng động, nên vừa là thị trường, vừa là vùng nguyên liệu tiềm năng. Nhưng như chúng ta đã biết thì Đông Nam Á gồm hai bộ phận, một nửa là Đông Nam Á lục địa, một nửa là Đông Nam Á hải đảo. Đường sắt Trung Lào dù có nối đến tận Singapore cũng chỉ thông được với một nửa lục địa của Đông Nam Á, nửa còn lại vẫn phải dựa vào đường biển để đến Trung Quốc. Do đặc điểm địa lý của Trung Quốc, các khu vực phía Tây và Tây Nam như Vân Nam, Tứ Xuyên muốn đi ra cảng biển của Trung Quốc thì có khi quãng đường còn dài hơn là đi ra cảng Hải Phòng. Có những tính toán nói rằng nhu cầu hàng Trung Quốc quá cảnh tại khu vực cảng Hải Phòng, Quảng Ninh để đi bằng đường sắt sang Vân Nam Trung Quốc lên đến hàng trăm triệu tấn mỗi năm. Thứ hai, Trung Quốc chẳng những đã xây dựng được một mạng lưới đường sắt trong nước rất hoàn thiện, mà còn xây dựng cả đường sắt xuyên lục địa sang châu Âu. Người ta đã ví con đường sắt này là con đường tơ lụa mới. Nếu từ Việt Nam muốn sang châu Âu, đi qua tuyến đường sắt xuyên lục địa này của Trung Quốc thì rút ngắn được một nửa thời gian so với đi đường biển. Tuy nhiên, vì vấn đề khổ đường khác nhau nên lợi thế này hiện nay chưa khai thác hết được tiềm năng. Quý vị và các bạn thân mến, trên đây là trình bày tổng quát về vấn đề vì sao Việt Nam ưu tiên làm tuyến đường sắt Hải Phòng, Hà Nội, Lào Cai. Nói chung tuyến đường sắt này mà làm được thì cả Việt Nam và Trung Quốc đều có lợi, hai bên cùng thắng.
không phải chỉ có lợi cho riêng thương mại giữa hai nước với nhau, mà còn có lợi cho cả hai nước khi muốn buôn bán giao thương với các nước thứ ba nữa. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.